Cô giáo Mignon xin gửi lời chào đến tất cả các bạn đang xem video. Các bạn thân mến, thời gian vừa qua trên báo đài và trong thực tế có những thông tin về một số việc, một số người bị thôi miên, đưa hết tiền vàng và tài sản của mình cho một người lạ mặt. Đến khi tỉnh ra thì kẻ lạ mặt đó đã cao chạy xa bay. Tôi từng được nghe kể lại vụ bà Trần Thị Tê được con chở lên nhà chơi ở thành phố vài ngày. Một buổi chiều đẹp trời, bà Tê đang dạo phố một mình thì bỗng nhiên có một cặp nam nữ gạ bà mua dép giá rẻ, chất lượng tốt. Bà Tê cầm đôi dép lên xem, nhưng vô thức bà Tê tự tháo đôi hoa tai vàng đang đeo đưa cho họ. Khi họ đi rồi, bà Tê sực tỉnh ra mới biết mình bị lừa. Và một trường hợp nữa là người mà tôi quen. Cô gái này tên là Hát, là chủ một tiệm spa làm đẹp ở khu phố. Vào một buổi trưa vắng khách, cô đang ngồi lướt Facebook thì có một phụ nữ lạ mặt vào spa hỏi các dịch vụ và sản phẩm trong spa. Sau đó bà chị này mua một lọ sữa rửa mặt trị giá 150k. Chị này đưa cho cô Hát chủ spa tờ 500k. Vậy là Hát phải trả lại 350k. Nhưng khi Hát đi vào lấy tiền trả lại thì không hiểu sao, ma xui quỷ khiến thế nào mà Hát đưa toàn bộ số tiền trong nhà đang có cho người phụ nữ lạ này. Đến khi sực tỉnh thì vị khách này biệt tăm biệt tích. Vậy thì hai nạn nhân trên có phải là bị thôi miên hay không? Để hiểu thôi miên là gì, chúng ta cùng theo dõi video này nhé. Trước hết chúng ta phải khẳng định thuật thôi miên là có thật mà không phải hiện tượng thần linh phù phép gì. Thôi miên có lịch sử từ lâu đời và chúng được biết đến từ thế kỷ 18. Trên thế giới có những ứng dụng thôi miên trong y học và mang lại hiệu quả trong điều trị một số bệnh. Nhưng cho đến ngày nay, thuật thôi miên vẫn là một bí ẩn lớn nhất của con người. Vì vậy mà có rất nhiều cách lý giải khác nhau về vấn đề này. Để lý giải được điều này, trước hết chúng ta phải hiểu cách thức hoạt động của não bộ. Vì hành vi thôi miên can thiệp trực tiếp đến sự hoạt động của não bộ. Các nhà khoa học cho rằng đó là hành vi ức chế từng phần của vỏ não. Cụ thể trong thôi miên là ức chế hoạt động của ý thức. Vì trong bộ não của chúng ta tồn tại hai hệ thống hoạt động là ý thức và tiềm thức. Cách hoạt động của hai hệ thống này như sau. Trước hết là nói đến hoạt động của tiềm thức. Tiềm thức giống như một bộ nhớ chứa hàng ngàn kinh nghiệm và trải nghiệm của chúng ta trong cuộc sống. Cũng tại nơi đây, kiến thức của bạn sẽ được lưu lại dài hạn. Tiềm thức sử dụng những kinh nghiệm và thói quen của bạn để đưa ra quyết định tức thì. Ví dụ, khi bạn đánh răng, vì hoạt động đánh răng hàng ngày đã đi vào tiềm thức nên khi đánh răng bạn sẽ thực hiện một cách tự nhiên mà não bạn không cần phải suy nghĩ về điều đó. Hay ví dụ khi bạn lái xe quen, mọi phản xạ như đạp phanh, ga, tránh chướng ngại vật đơn giản, vân vân luôn được bạn thực hiện một cách tự nhiên mà não bạn không cần phải suy nghĩ gì về điều đó. Và để có kinh nghiệm cho tiềm thức thì phải có một hệ thống khác lọc thông tin, chọn ra cái đúng, nạp vào tiềm thức. Hệ thống này chính là ý thức. Khi một vấn đề mới xảy ra, ví dụ lần đầu tiên bạn tập lái xe, nào là đạp phanh ở chỗ nào, ga ở chỗ nào, khi gặp chướng ngại vật thì phải xử lý như thế nào, vân vân. Sau hàng loạt suy nghĩ, bạn hiểu ra cách sử dụng an toàn và có kinh nghiệm cho bản thân mình. Cứ như vậy, mỗi lần sau bạn lại có kinh nghiệm nhiều hơn và xử lý tình huống nhanh hơn. Nhiều lần như vậy, tiềm thức đã nạp kinh nghiệm này. Như vậy, ý thức xử lý những vấn đề phức tạp, còn tiềm thức thực hiện những hành động là kết quả mà ý thức xử lý. Tiềm thức không bận tâm nhiều mà cứ tiếp nhận thông tin từ ý thức rồi lưu lại để lần sau cứ thế thực hiện. Hiểu được cách thức hoạt động này, các nhà thôi miên đã bằng cách nào đó ức chế hoạt động của ý thức. Cho ý thức vào trạng thái ngủ, đưa người ta đến cảm giác thư thái, cảm giác thiền, quên đi mọi suy nghĩ, nhưng cơ thể vẫn tỉnh và tiềm thức vẫn hoạt động. Thế là mọi thông tin từ bên ngoài không qua ý thức nữa mà đi đến tiềm thức. Mà cái gì đến, tiềm thức cũng thực hiện theo, nên một người bị thôi miên có thể làm gần như tất cả những thông tin mà nó tiếp nhận. Tuy nhiên, mức độ tuân lệnh còn tùy thuộc vào bộ não của mỗi người. Có những người não bộ khi bị ức chế,
nhưng ý thức vẫn không rơi vào trạng thái ngủ hoàn toàn. Vì vậy người đó vẫn nhận thức được hành vi, vẫn có thể biết được hành vi lạ, hành vi không phù hợp, nên khi bị thôi miên, mỗi người sẽ có mức độ thực hiện các yêu cầu khác nhau. Cho đến ngày nay, khoa học vẫn chưa hiểu tại sao ý thức lại dễ bị lừa và đi ngủ như vậy. Có thể trong thời gian tới, chúng ta sẽ hiểu được nhiều điều hơn. Như vậy, một người dùng thuật thôi miên để điều khiển cũng như sai khiến cướp đoạt tài sản của người khác là hoàn toàn có thể xảy ra. Nhưng trong thực tế, nhiều trường hợp bị kẻ gian dùng thuốc mê để lừa đảo chứ chưa chắc đã phải là thôi miên, vì sử dụng thuật thôi miên để thôi miên người khác không phải là chuyện dễ. Nhưng dù có thế nào, chúng ta cũng không nên quá lo lắng, mà hãy trang bị một số phương pháp phòng tránh sau đây. 1. Thực hiện chế độ sinh hoạt ăn ngủ điều độ khoa học để có bộ não luôn khỏe mạnh. 2. Tập các bài phản xạ nhanh giúp tinh thần luôn minh mẫn. 3. Cảnh giác tiếp chuyện với người lạ ở nơi hoang vắng, ít người qua lại. 4. Không nên lơ là, hãy cảnh giác, thường xuyên cử động, để ý những người, những vật dụng xung quanh mình. Thuật thôi miên nếu sử dụng đúng cách sẽ mang lại nhiều lợi ích cho xã hội. Ví dụ như bác sĩ dùng thuật thôi miên để điều trị một số bệnh, hay cảnh sát dùng thuật thôi miên để điều tra tội phạm. Mấy anh có tài thôi miên, hãy dùng nó vào việc gì đó giúp ích cho xã hội, đừng dùng nó vào mục đích xấu, gây tổn hại cho xã hội và trước hết là tổn hại cho chính bản thân mình. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn có điều gì tò mò, cần khám phá, hãy để lại bình luận để cô giáo Mignon làm ra những video tiếp theo. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để xem những video kiến thức hữu ích cho cuộc sống. Một lần nữa, cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.